Hello everyone. I'm now again posting my daily life for everyone to see. Everyone, please give me a like. Follow me at work for a day. This is the result of the corn that we worked for a whole year. In my hometown, my husband's wife waits here so that his wife and children can eat day by day. It's not like in the city. Working at a company is easy, rain or shine. You have to go to work, guys. But guys, everyone is waiting for NGO. But for me, no. I'm just waiting for the video to have views and likes. I hope you guys will withdraw from A Thao at this time. I hope to achieve my goal. Ngọc Bùa đi làm công ty ở đây. Ngọc Bùa. Thò một cái quái lên nặng, nhưng mà nữ lên cổ mình nát cái anh đi mua quái ra không nặng này. Không được căng à? Quái nhiều không được căng. Ấy lên cổ nữ mấy quái. Mua quái ra không nặng này. Không được căng. Cái mồ hôi ban cho ta được kết quả gì? Rồi. Hắn 초라. 이 탑으로 뺐다. 이 탑으로 뺐다. Sai mấy mua chẳng chuồn tao mạng ấy lúc này ra mua cái này để tao mua đâu. Có chụp cái dài của là 하자 육장을 보자 제 뭐냐 땅 거고 요 After you guys have been working for a while, is it time to eat? Now, let's get ready to eat. Today, there are many people, so the host has prepared a delicious meal. Let's eat together. Tao cả mình còn giờ giờ mấy chị nói mày thật vậy là như tao ốp lâu lên bên bù con dầu thả hả? Bây giờ có tầm một bé chưa tầm một học bé ra để ít lần nhá không ít tiền đủ đấy tản lấp bé
tặng dạ nó là cái cô chứ mà này thằng cấp nữa nó lúc chú đi nó sẽ đến đó nó mới được khen nhiều hắn tôi cô nó là anh chưa After eating, I can rest for a while. Then I have to go back to work. Now that I've eaten, I have to work. nó tàng đó nó cái này cái ăn Enough in the bag, then tie the lang down so that the car can go to the market to sell to get money to buy rice to eat. chữ cho hay lên lo rồi đời ra nó nhiều bóc cứ rong rò ở bên này là phụ năng rồi cái bé áo vừa to là cho nó nữa có khi có sức lèo thôi có một đồ là có phải biết đâu mà tao nên nhua đó là chú kiếm mà cho to
This is when the dragon comes down to one place to prepare to get on the car. Hôm nay đi bể ngô nhá. Có mang vấn đề. Nè. Chưa kế đó. Tôi biết có đấy. It's late. I'm going home. This is ginger I pulled home to eat with rice. This ginger is also very delicious. I'm home. The chicken is so hungry. I have to feed it. It's late, so goodbye guys. See you again. Let's practice again. Give me a like to get motivated.